Đằng sau lời xin lỗi của Triệu Lệ Dĩnh trên báo, từ tin đồn tái hôn bí mật đến những cáo buộc về thái độ không tốt, cô đã mạnh mẽ phản bác bằng các biện pháp pháp lý và công việc của mình. Ngành tư pháp đang vào cuộc, và nữ diễn viên im lặng để cho tác phẩm của mình tự nói lên tất cả. Tại sao việc đăng lời xin lỗi trên báo Nhân dân Tòa án lại có hiệu quả trong việc chống lại tin đồn trên mạng? Ngày 1 tháng 4 năm 2026, một lời xin lỗi được đăng tải trên tờ Sao Nhật báo Nhân dân Tòa án Sao đã chấm dứt tin đồn kéo dài 5 năm. Người tung tin đồn, Wang Cheng, đã bị tòa án ra lệnh phải công khai xin lỗi nữ diễn viên Triệu Lệ Dĩnh trên tờ báo này, do Tòa án Nhân dân tối cao xuất bản, trong 15 ngày liên tiếp. Đây không chỉ là một chiến thắng cho quyền lợi của người nổi tiếng mà còn là một đòn giáng mạnh vào thị trường tin đồn đen trên mạng, thanh kiếm công lý. Câu chuyện này bắt đầu vào năm 2021, sau khi Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, nhiều bình luận ám chỉ đời tư của cô bắt đầu xuất hiện trên mạng. Ban đầu, chúng chỉ là những lời công kích ngầm, nhưng dần leo thang. Đến năm 2023, thậm chí còn có tin đồn về mối quan hệ tình cảm giữa cô và một đạo diễn, nhưng Triệu Lệ Dĩnh chỉ đáp lại đơn giản là quên đi và phớt lờ chúng. Mãi đến cuối năm 2025, khi có người bắt đầu làm giả nhật ký trò chuyện và tạo ra những hình ảnh ghép để khiến những cáo buộc sai sự thật ngày càng thuyết phục, Triệu Lệ Dĩnh mới quyết định nhờ đến pháp luật. Đầu năm 2026, tòa án phán quyết có lợi cho cô, và vào ngày 1 tháng 4, lời xin lỗi chính thức được công bố. Tại sao những kẻ tung tin đồn thất thiệt lại hoành hành đến vậy? Bởi vì đó là một ngành kinh doanh, một video bôi nhọ được dàn dựng tỉ mỉ có thể dễ dàng thu hút hơn 5 triệu lượt xem. Các công ty MCN vận hành hàng trăm tài khoản tự truyền thông với số lượng lớn, hiểu sâu sắc bí quyết tạo lưu lượng truy cập, sử dụng các tiêu đề giật gân như cựu trợ lý tiết lộ và chuyên gia trang điểm tự lên tiếng để thu hút lượt nhấp chuột. Giờ đây, và thậm chí còn sử dụng các công cụ AI, chỉ cần nhập từ khóa là họ có thể nhanh chóng tạo ra những tin đồn chân thực và đánh lừa, đạt được hiệu quả sản xuất quy mô lớn và cao. Họ kiếm lợi nhuận từ việc chia sẻ lưu lượng truy cập, nền tảng, vị trí quảng cáo và thậm chí cả từ việc thu lợi nhuận từ cả hai phía của vòng xoáy, bác bỏ tin đồn. Tuy nhiên, lần này, luật pháp rất nghiêm túc. Trường hợp của Wang Cheng là đặc biệt vì lời xin lỗi được đăng tải trên tờ Sao Nhân dân báo tòa án Sao. Uy tín của tờ báo đồng nghĩa với việc đây không còn là một cuộc tranh cãi giữa người hâm mộ nữa, mà là một kết luận chính thức có tính ràng buộc pháp lý. Tài khoản Weibo của anh ấy đã bị khóa, nhưng đó chỉ là một biện pháp kỹ thuật của nền tảng. Tuy nhiên, một lời xin lỗi được công khai lại đại diện cho một hình thức chết trên mạng xã hội. Hình phạt này buộc những kẻ tung tin đồn thất thiệt sau màn hình phải bước ra ánh sáng và thừa nhận sai lầm bằng cách tiết lộ tên thật của mình. Đây không phải là trường hợp cá biệt. Năm 2025, một kẻ chuyên gây rối trên mạng đã bị tòa án nhân dân ra lệnh phải xin lỗi trong vòng 90 ngày và bồi thường 80.000 nhân dân tệ vì đăng tải video xúc phạm. Tòa án Nhân dân tối cao cũng đã công bố một vụ án tương tự, trong đó một người bịa đặt thông tin sai sự thật để bôi nhọ đối thủ cạnh tranh và cuối cùng bị buộc phải bồi thường 2,6 triệu nhân dân tệ. Những phán quyết này cho thấy sự trấn áp của ngành tư pháp đối với hành vi phỉ báng trực tuyến đang leo thang, từ bồi thường dân sự đến việc bắt buộc phải công khai xin lỗi. Chiến dịch trấn áp này có cường độ chưa từng có. Đối mặt với 5 năm bị bắt nạt trên mạng, phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh rất độc đáo. Cô không lên tiếng đòi công lý trên Weibo, cũng không để luật sư thường xuyên đưa ra tuyên bố gây chú ý. Phản công của cô diễn ra thầm lặng nhưng mạnh mẽ. Vào khoảng thời gian phán quyết của tòa án, bộ phim truyền hình mới của cô, Sao thị trấn nhỏ, sự kiện lớn Sao, đang được phát sóng lần thứ 2 trên đài truyền hình Chiết Giang. Khi bộ phim lần đầu tiên phát sóng trên CCTV8, tỷ lệ người xem cao nhất đã vượt quá 3,6%. Trong lần phát sóng thứ 2, không cần quảng bá rầm rộ, bộ phim vẫn leo lên vị trí hàng đầu trong bảng xếp hạng tỷ lệ người xem giờ vàng trên truyền hình vệ tinh chỉ dựa vào lịch phát sóng của mình. Sự nghiệp điện ảnh của cô ấy nói lên tất cả. Năm 2024, bộ phim Sao Hoa Hướng Dương Sao của cô đã giành quán quân phòng vé trong dịp Thanh Minh, và loạt phim truyền hình Sao Gió Thổi Nửa Hè Sao đã mang về cho cô cả giải Phi Thiên và giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Chưa kể đến Sao Câu Chuyện Minh Lan Sao năm 2018 vẫn đang được phát lại nhiều lần trên một số kênh truyền hình vệ tinh tỉnh lẻ. Sự lựa chọn của khán giả thông qua điều khiển từ xa còn chân thực hơn bất kỳ chủ đề thịnh hành nào. Những kẻ tung tin đồn cần liên tục tạo ra những chủ đề nóng hổi mới để duy trì lượng truy cập, trong khi diễn viên chỉ cần tập trung vào diễn xuất tốt, thời gian sẽ chứng minh tất cả. Bình luận "Đừng dọa tôi" của Triệu Lệ Diêm trong một buổi phát trực tiếp đã gây ra tranh luận gay gắt. Một số người khen ngợi sự chân thật và dễ thương của cô, trong khi những người khác chỉ trích cô vì mặt đen. Từ tin đồn tái hôn và sinh con thứ hai đến tranh cãi xung quanh việc cô mặt đen, trong buổi phát trực tiếp, đời tư và hành vi công khai của cô thường xuyên bị hiểu sai. Cô đã chọn cách đáp trả bằng công việc và hành động pháp lý. Bộ phim truyền hình mới Thị trấn nhỏ
Sự kiện lớn của cô đã đạt được thành công đáng kể và một vụ kiện tranh chấp quyền nhân thân mới sắp được đưa ra tòa. Một buổi phát trực tiếp, một phản ứng vô thức, thật khó tin là điều này lại có thể gây ra một sự xôn xao lớn đến vậy. Gần đây, màn trình diễn của Triệu Lệ Dĩnh trong một buổi phát trực tiếp quảng cáo đã trở thành tâm điểm của những cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng. Khi người dẫn chương trình nói đùa rằng người hâm mộ có thể bất ngờ xuất hiện, Triệu Lệ Dĩnh đã cứng người lại, vai rụt lại và buột miệng nói, đừng dọa tôi. Khoảnh khắc hơi bối rối và đáng yêu này đã được máy quay ghi lại một cách hoàn hảo. Một số người thấy phản ứng của cô ấy chân thật và dễ thương, ngay lập tức gợi nhớ đến tinh thần sôi nổi trong những vai diễn đầu tiên của cô, nhưng những người khác lại ngay lập tức tập trung vào biểu cảm ngạc nhiên của cô, chỉ trích cô là mặt dày, thiếu kiên nhẫn và hành động như một đứa trẻ ở độ tuổi của mình. Dư luận đôi khi có thể thay đổi một cách phi lý như vậy. Mới chỉ 7 tháng kể từ khi vụ bê bối lớn liên quan đến đời tư của cô ấy lắng xuống, tháng 9 năm ngoái, một bức ảnh chụp tình cờ cô và chồng cũ Phân Sao Phân đưa con đến trường đã bị hiểu nhầm thành bằng chứng không thể chối cãi về một cuộc tái hôn bí mật và thậm chí là mang thai lần thứ hai. Nhiều chi tiết đã được bịa đặt rất tỉ mỉ và trình tự thời gian được sắp xếp cẩn thận. Trước tình hình này, những người liên quan đã chọn cách im lặng, chỉ đơn giản là tiếp tục làm tròn trách nhiệm làm cha mẹ của mình. Sau đó, cả hai lại được nhìn thấy cùng nhau tại một sự kiện ở trường của con, ánh mắt hoàn toàn tập trung vào đứa trẻ trước khi rời đi riêng lẻ. Không một lời tuyên bố, không một lời giải thích, chỉ hành động của họ mới khiến những tin đồn vô căn cứ dần dần mất đi sức ảnh hưởng. Trong giai đoạn đó, con đường sự nghiệp của họ thực sự khá dễ đoán. Phim Tết Nguyên đán của Phân Sao Phân là một bom tấn phòng vé, và bộ phim truyền hình mở màn của đài truyền hình Trung Quốc do Chao Lia-hing thủ vai chính cũng đạt được tỷ lệ người xem ấn tượng. Ai cũng bận rộn với con đường riêng của mình. Công chúng cho rằng nữ diễn viên này, người đã khẳng định được tên tuổi với những tác phẩm như Gió thổi nửa mùa hè và Hạnh phúc vạn gia đình, cuối cùng có thể thoát khỏi sự soi mói quá mức về đời tư và để mọi người tập trung hơn vào công việc của cô. Nhưng thực tế thường phức tạp hơn. Sau vụ lùm xùm livestream, người dẫn chương trình Mã Dui đã đưa ra tuyên bố vào đêm qua để làm rõ rằng Triệu Lệ Dĩnh vốn là người hướng nội và không giỏi xử lý những bất ngờ, đột ngột. Anh giải thích rằng phản ứng của cô ấy chỉ đơn giản là do ngại ngùng và bản năng, chứ không phải do bất kỳ sự bất mãn nào với người hâm mộ. Anh nhấn mạnh rằng Triệu Lệ Dĩnh rất coi trọng các cuộc gặp gỡ chính thức với người hâm mộ và hy vọng mỗi cuộc gặp gỡ đều là sự tương tác hai chiều được chuẩn bị kỹ lưỡng. Lời giải thích này đã nhận được sự ủng hộ đáng kể, nhưng những lời đồn đoán ác ý vẫn không chấm dứt. Một số người thậm chí còn so sánh tính cách quyết đoán và hiệu quả của cô trong phim truyền hình với khoảnh khắc giật mình của cô trong buổi livestream, chế giễu cô là một người hai mặt. Điều này gợi nhớ đến những ngày đầu sự nghiệp của cô khi cô được đặt biệt danh là Chao Xiao Dao, nghĩa là Chiêu Tiểu Dao, vì tính cách thẳng thắn. Chính cô từng nói rằng cô thà nói sai trong một cuộc phỏng vấn còn hơn là phải diễn như đang đọc thoại ngoài đời thực. Sự chân thật và vụng về trong tính cách của cô đã bộc lộ một cách bản năng trong một buổi phát trực tiếp nhiều năm sau đó, bất ngờ trở thành mục tiêu bị chỉ trích. Chúng ta dường như đang mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn, đòi hỏi người nổi tiếng phải hoàn hảo mọi lúc, với khả năng kiểm soát cảm xúc hoàn hảo. Nếu bạn thể hiện sự mạnh mẽ, bạn bị buộc tội là quá cố ý. Nếu bạn thể hiện sự mềm yếu, bạn bị chỉ trích là quá giả tạo. Dường như dù bạn làm gì đi nữa, bạn vẫn luôn có thể tìm ra lỗi. Đối mặt với những hành vi vi phạm và gây tổn hại này, Triệu Lệ Dĩnh đã chọn cách khởi kiện. Thông tin công khai cho thấy gần đây cô có một vụ kiện mới liên quan đến tranh chấp quyền nhân thân, sắp được đưa ra tòa. Đây không phải là lần đầu tiên cô làm vậy. Ngay từ năm ngoái, một người sáng tạo nội dung đã đăng tải nội dung xúc phạm và phỉ báng đã bị tòa án yêu cầu xin lỗi và bồi thường, đồng thời bị hạn chế tiêu dùng các sản phẩm cao cấp vì từ chối tuân thủ. Cô đang sử dụng phương pháp này để vạch ra rõ ràng ranh giới, điều gì được phép thảo luận và điều gì gây hại phải được ngăn chặn. Chiến trường chính của cô luôn là phim trường, để chuẩn bị cho vai diễn một cán bộ bình dân trong bộ phim Những điều lớn lao ở một thị trấn nhỏ. Cô đã dành 3 tháng trải nghiệm cuộc sống ở đó trước đó, cắt tóc ngắn và xuất hiện trên màn ảnh mà không trang điểm. Bộ phim đã đạt được thành công vang dội sau khi ra mắt, trở thành một trong những series có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất trên nền tảng này năm đó. Nói về vai diễn, cô cho biết đằng sau vẻ hào nhoáng là những nỗ lực thầm lặng. Người phụ nữ giật mình vì một câu nói đùa trong buổi phát trực tiếp, và người phụ nữ có thể thể hiện chính xác những nhân vật phức tạp và thu hút người xem trên màn ảnh về cơ bản là cùng một người. Cái trước là bản năng không tô vẽ, cái sau là sự chuyên nghiệp cần thiết cho công việc của cô. Tuy nhiên, dư luận thường cố gắng tách biệt hai điều này, đòi hỏi một người thật phải luôn duy trì hình ảnh hoàn hảo phù hợp với kỳ vọng của mọi người.
Từ những tin đồn về tái hôn và sinh con thứ hai, đến tranh cãi xung quanh việc cô hóa trang mặt đen trong một buổi phát trực tiếp, những sự kiện tưởng chừng không liên quan này thực chất đều chỉ ra cùng một hiện tượng, sự soi mói và phán xét không ngừng nghỉ về đời tư và hình ảnh trước công chúng của các nữ nghệ sĩ. Mối quan hệ gia đình của cô liên tục bị đồn đoán và những cảm xúc thoáng qua của cô bị phóng đại và diễn giải sai lệch. Tuy nhiên, vượt lên trên những ồn ào đó, cô vẫn tiếp tục sống và làm việc theo nhịp độ của riêng mình, từng bước xây dựng cuộc sống ổn định thông qua những tác phẩm vững chắc và những hành động pháp lý kiên quyết, kiện tụng tốn kém, nhưng quan trọng hơn, nó đòi hỏi một chuỗi bằng chứng đầy đủ. Triệu Lệ Dĩnh đã chờ đợi 5 năm, có lẽ chờ đợi phía đối phương tạo ra những bằng chứng giả mạo đủ thực tế, chẳng hạn như những bức ảnh ghép và nhật ký trò chuyện mà một khi được xác thực sẽ không thể chối cãi. Cô ấy không lựa chọn phản ứng bốc đồng khi dư luận đang lên đến đỉnh điểm, mà thay vào đó, cô ấy luôn đặt mình vào khuôn khổ pháp luật. Chiến thắng này không giống một cuộc phản công bất ngờ, mà là một kết cục được dàn dựng cẩn thận.